with physical products would have an advantage of using a coin. Và chúng ta đang tạo ra một doanh nghiệp với một sản phẩm vật lý hữu hình và chúng ta đi kèm với nó hình thức thanh khoản bằng đồng tiền kỹ thuật số. I see a lot of coins, ICOs, everything like that starting up, which actually don't have anything, and it's starting, like every day there's coming a new one. Thưa quý vị, tôi gặp rất nhiều những công ty họ làm về đồng tiền kỹ thuật số, họ làm về ICO, họ mở ra những công ty crowdfunding. Vấn đề nằm ở chỗ thế này, đó là ngày nào cũng vậy là có 1-2 công ty được thành lập. So GCC is here now for 5 years. Và GCC đã tồn tại được 5 năm thưa quý vị. Actually, I think if you have something to do with like a smart, intelligent network community, I think we must be one of the oldest ones. We've survived 5 years, which is actually pretty well, because we didn't even only survive, we also expanded. Thưa quý vị, thật ra mà nói luôn thì nếu như so sánh với những cái công ty trong cái ngành tiền tệ kỹ thuật số hay tài sản kỹ thuật số này, thì GCC là một trong những công ty tương đối là lâu đời. Và không chỉ là chúng ta tồn tại lâu nữa mà chúng ta còn phát triển một cách rất rộng lớn và mạnh mẽ. If you look at the ICOs made in 2017, already by March 2018, half of all ICOs that was created or started in 17, already by March 18, half was already failed. Thưa quý vị, nếu ta nhìn lại cái lịch sử của cái công việc là ICO của nguyên một năm 2017 đó quý vị, thì đến tháng 3 năm 2018 vừa rồi thống kê lại thì hơn phân nửa số đó là gần như biến mất ở cõi đời rồi. Almost every network marketing company I've seen which started a coin in the last 5 years also closed it again. Và những cái công ty hầu hết quý vị nha, hầu hết tất cả những công ty họ dựa hình thức network marketing để họ kinh doanh đồng tiền kỹ thuật số trong 5 năm vừa qua thì hầu hết cũng không còn tồn tại của đời này nữa. The hard part is actually not making some kind of crypto. The hard part is giving it stability. So it's not the crypto itself. It's not the engine inside the crypto only what's important. It's like everything else which is there and the foundation of it. Thưa quý vị, việc tạo ra một cái đồng tiền kỹ thuật số không khó, việc ứng dụng kỹ thuật đồng tiền kỹ thuật số cũng không khó. Cái khó nằm ở chỗ làm sao tạo được cái tính bền vững, và cái khó ở chỗ làm cái nào tạo được cái nền tảng duy trì doanh nghiệp đó một cách bền vững. There has to be a reason. Thực ra lúc nào cũng sẽ có lý do đó. If you're selling watermelons and you now make a watermelon coin, that doesn't mean that there will be sold more watermelons or that it have a big sustainability and is very stable, because you think that watermelon is a big stable fruit. It doesn't make any sense. Thưa quý vị, bây giờ giả sử bây giờ chúng ta có một cái công ty sản xuất nước melon, nước dưa hấu. Nước dưa hấu chẳng hạn, bây giờ mình tạo ra đồng tiền gọi là đồng tiền nước dưa hấu, nghe cũng có vẻ hấp dẫn. Thực ra thì nói luôn nó chả có ý tưởng gì hết, nó chả có lý do gì tại sao đồng tiền này phát triển được quý vị hiểu không ạ? Nó cũng chả có một cái nền tảng gì để đồng tiền này nó phát triển hết. Mặc dù mình có thể phân tích rằng là công ty nước dưa hấu của tôi cũng rất là lâu rồi, nhưng mà nó cũng không đủ yếu tố để chứng minh rằng giá trị đồng tiền này sẽ phát triển hay tăng trưởng. But maybe some companies say that these watermelons, we can now make them the size of almost a house. So it's going to grow, and the watermelons are huge, big, and we can sell watermelons and everybody earn money. And that's why when you pay with the crypto, then everything is going to be great. Một số người làm marketing nói này, trong tương lai chúng ta có thể làm những cái chai nước dưa hấu mà hay to bằng cái nhà, có thể cung cấp nước dưa hấu cho toàn bộ một khu vực, và khi đó giá trị đồng tiền nước dưa hấu của chúng ta sẽ tăng trưởng lên nữa. Khi đó đội nóc tung nóc luôn, tiền mình có sẽ rất nhiều, đôi khi đồng tiền nước dưa hấu này còn tăng trưởng cao hơn cả Bitcoin. I don't get many of these stories. There's a lot of this kind of things. Thưa quý vị, nghe thì vớ vẩn đúng không? Nhưng mà thật ra nhìn kỹ đi, trong năm vừa qua chúng ta nghe những câu chuyện vớ vẩn này hơi bị nhiều. It's the same as, like you take a balloon, and a balloon is very strong. It's very, very strong material, right? Balloon is strong material. I don't know. But they get like the balloon gets bigger and bigger and bigger. Nó giống như việc mình thổi bong bóng quý vị. Mặc dù bong bóng nó có thể làm từ những chất liệu rất là tốt thôi, nhưng mà mình cứ thổi cho nó, thổi nó thời gian thì sao ạ? And that's the value is going up, it's going up, it's going up. Cái giá nó cũng sẽ tăng lên, cũng sẽ tăng lên mỗi lần thổi như vậy. And what happens when you keep on pumping? Nhưng mà điều gì xảy ra nếu như mình cứ thổi hoài thì sao?
ngày đó nó sẽ xảy ra. That's what you call a pump and a dump. Đó là lý do tại sao mà trong ngành này mình có từ là pump and dump, dịch tiếng Việt mình gọi là nâng giá, phá giá, bơm và đẩy, xong rồi nổ, xong rồi bể. This is how most people that join something like that lose money. Đó là lý do tại sao mà người ta ngoài kia tham gia những công ty như vậy và họ mất tiền, thưa quý vị. Because it's not real, Bởi and vì- it's not strong, and it's not stable. Bởi vì thứ nhất nó không có thật, thứ hai nó không có mạnh, thứ ba nó không có vững. People say GCC is so slow. Một số người nói nhưng mà GTC nó chậm quá. 5 years. 5 năm rồi. Yes, and we're working very, very, very hard and very fast for 5 years. Thưa quý vị, nhưng mà 5 năm qua chúng ta làm việc rất khủng khiếp quý vị nha, làm việc rất bền vững và khác, rất mạnh mẽ nữa. I'm working 7 days a week, 19-20 hours a day, every single day, every week, every month for the last 5 years. Tôi làm việc 7 ngày một tuần, ngày nào cũng làm 18-19 tiếng đồng hồ và làm liên tục như vậy năm này qua năm nọ suốt 5 năm vừa qua. Highly concentrated. Highly concentrated, all the time concentration. Lúc nào cũng tập trung một cách cao độ, nghiêm túc. You think I will use so many hours just for fun? Quý vị nghĩ xem làm cho vui hả? No, we want to create something very good, and that's why we start building a brick and it's stable. Then we build the next brick and it's stable. And we bring the next thing, so now we have something what is stable. It's not... This you can do in 3 months. Quý vị, chúng ta xây dựng cái nền tảng này, xây dựng từng viên gạch một, và cứ một viên gạch đặt xuống là đảm bảo nó phải vững chắc, một viên gạch đặt xuống là đảm bảo nó phải chắc chắn để một cái nền móng ta được xây dựng một cách trọn vẹn. This takes years. Và cái điều này nó đòi hỏi năm, thưa quý vị, nhiều năm. And this is important to understand. Và tôi muốn quý vị phải thật hiểu cái điều này. The breakthrough point of most companies that are doing something great is after the 5th year. Cái điểm bùng phát của một công ty, thưa quý vị, thường nó xảy ra sau năm thứ 5. We just passed that. So, we're 5 years old now. Chúng ta vừa tròn 5 tuổi. So, hopefully we will be able to start showing the world that actually this was a good idea. Và chúng ta cũng hy vọng rằng là chúng ta sẽ cho thế giới thấy rằng đây là một dự án tuyệt vời. But you know, the people are still saying this about, yeah, but I want to earn fast money, 1 month, 2 months, and I have a lot of money. Well, the world doesn't really work that way with many things. Nhưng một số người nói là nhưng mà tôi muốn kiếm tiền thiệt nhanh, kiếm thiệt là nhanh, 1 tháng, 2 tháng là có thiệt là nhiều tiền. Thưa quý vị, đó là mơ ước, chỉ là ước mơ mà thôi, thế giới không hoạt động giống như vậy. Most of the wealthy people in the world, they invested their time and was thinking about something looks good and interesting, and they waited a longer period of time, and then they really got wealthy. They didn't make it like overnight. Quý vị nhìn lại đi, trên thế giới này tất cả những người giàu có nhất trên thế giới này, khi mà họ tìm ra một ý tưởng gì đó, họ biết rằng họ làm một cái điều gì đó sẽ tốt đẹp, thường họ sẽ làm một cách rất vững chắc, rất từ từ. Họ chờ đợi thời cơ, và khi thời điểm đến rồi thì họ trở nên rất là giàu có. Anyway, if you look at some of these ones, say, hey, well, in 30 days or 60 days you can earn a lot of money. So they do the pump and dump. Thưa quý vị ha, những người nào mà nói với quý vị câu này, vô đây đi, làm đây ngon lắm, 60 ngày là có tiền hoàn vốn mua cái nhà, tậu cái xe luôn. Ngỡ chừng đang thổi đó, thổi đó nhảy vô cái bụng xì luôn. And where's the owners? The owners are suddenly gone. Đúng rồi, khi mà nó xì, vấn đề hấp dẫn là khi mà nó xì rồi, không thấy ông chủ tịch đâu hết, không thấy ông chủ đâu hết, mất tiêu luôn. Bad idea. Hơi bị tệ ha, hơi bị tệ. Then people say, yeah, but this is so slow. It moves sideways all the time, always sideways, almost same value all the time. Like last month, almost same. And it's like, but we want to go up. But then sideways is not a bad thing. Look at the whole crypto market.
side words is actually fantastically good. Thưa quý vị, nhưng mà tôi nói là nhưng mà công ty GC á, cái giá nó cứ đi ngang, nó không có lên, nó cứ ngang, nhìn đi nhìn lại, tháng trước nó cũng ngang, tháng này nó cũng ngang. Nhưng mà không sao ha, đặc biệt là trong giai đoạn này thằng nào đi ngang thằng đó mới khủng khiếp à. Nhìn biết thằng khác cắm đầu không? See, the good thing about why was crypto actually created? It was not just a matter of speculation, it was actually also about using it. So, if it had the same value a month ago and today, of course a positive trend is good, but if it's same value last week, this week, it's actually good because it means that you can use it for trading. You can buy, for example, a Coca-Cola. Last week, 10 Coca-Colas, and this week you sell them at a higher price to somebody else. So you actually make profit. This is what it's all about. It's peer-to-peer payment, just like fiat currencies. Thưa quý vị, một số người tham gia đồng tiền kỹ thuật số này, quý vị họ thích cái việc là giá đồng tiền tăng trưởng chút xíu. Đồng ý cái việc luôn là mình mua cái gì đó mà tăng trưởng rất là tuyệt vời. Tuy nhiên nếu chúng ta sở hữu những cái tài sản mà giá trị của nó bền vững quý vị nha, thì nó thế nào ạ? Thì rõ ràng luôn chúng ta hay dùng cái tài sản đó, chúng ta sẽ mua những cái thứ như là Coca-Cola, mình mua xong rồi cái tháng sau có thể giá tăng trưởng chút xíu, mình bán mình lời chút xíu, cái chuyện đó cũng rất là tốt. Nhưng mà cái việc đi đều như vậy á, nó giống như là giá trị của những cái tiền fiat, quý vị, hay tiền mặt đó, giá trị nó giữ vững, bền vững theo thời gian. Thì nếu như chúng ta sở hữu một cái sản phẩm, một cái tài sản mà giá trị được giữ bền vững theo thời gian, chúng ta không có sợ là cái giá của nó đi xuống hay là nó mất đi cái giá thị trường đó, thì rõ ràng luôn cái đồng tiền đó hay cái tài sản đó mang chất rất bền vững và rất đáng để giữ. When you look at GCC, it's so boring that it's actually stable. Khi mà nhìn biểu đồ của GC á, chán gần chết luôn. Giá nó cứ vậy hoài, nó không tăng. Exactly what the world needs. Mà nó cũng không giảm. Đó chính là cái thứ mà thế giới đang cần đó quý vị. Of course you would like to have the trend going a little bit up. Nhưng mà tất nhiên ai cũng muốn mình giữ cái gì đó thì tài sản mình tăng giá trị lên chút xíu, đúng không ạ? Don't worry, there's getting more and more people interested in 3D and all this every single week. So we will see something happening soon. Nhưng mà đừng có lo, tuần nào cũng vậy là có rất nhiều người quan tâm về công nghệ in 3D. Rồi ngày đó quý vị sẽ tự động nhìn vào và sẽ cảm thấy rất thỏa mãn với những gì mà đầu tư. See, the thing about why a lot of people don't use cryptocurrency for, let's paying for normal goods when they're buying something is actually because there's too much fluctuation in the price. Thưa quý vị, rõ ràng luôn rất là nhiều người họ sử dụng đồng tiền kỹ thuật số quý vị mà họ không có dùng nó để họ giao dịch, họ mua bán như thứ tiền tệ thật, bởi vì cái giá của nó lên xuống quá khủng khiếp. So even though the price haven't been rising a lot during the last, let's say, a few months with DCC, actually I think it's going very well when you're looking about how all the other currencies have had issues, that we are still moving good sidewards during this period. Khi chúng ta nhìn vào cái giá trị, mặc dù NGC thời điểm qua vài tháng trước đã cũng có sự tăng trưởng nhẹ, nhưng mà nhìn vào so sánh với những cái đồng tiền khác thì chúng ta là đồng tiền mà có tuổi thọ cũng khá là cao và chúng ta có độ bền vững rất là tốt trong cái đồng tiền của chúng ta. So I'm looking positive in the future. Wait like 3 months, 6 months, something. We will see what happens. I always say to people, keep it for a few years. Then it's going to be even more fun. Và tôi nói với quý vị luôn ha, là tôi cũng muốn trông chờ xem là 3 tháng tới, 6 tháng tới, 9 tháng tới cái điều gì xảy ra với đồng tiền này. Và tôi cũng nói với tất cả mọi người đang giữ GC đó, giữ nó vài năm đi. Một vài năm sau nhìn cho nó là vui cả ngày. It's just like we mentioned a little bit before with different things, and we can talk platforms for a moment, like social media platform or transport platform, like, and now I will not say the company names, maybe they can guess, or a search engine, which you can find different things on, or if you have a computer or some operation system in your things. All these platforms is connecting everyone in the world, and it's creating very big wealth. Thưa quý vị, tôi nói về một cái chủ đề khác, đó là về nền tảng. Nền tảng chúng ta sẽ có rất là nhiều những cái nền tảng nổi tiếng. Ví dụ như ta ở đây mình không nói tên, nhưng quý vị ha, nền tảng về mạng xã hội rất là nổi tiếng, nền tảng về công cụ tìm kiếm online rất là nổi tiếng,
Và mình những nền tảng về đặt xe, book xe, vận chuyển cũng rất là nổi tiếng. Thưa quý vị, những cái gì mà gọi là nền tảng mà những người sở hữu những cái thuộc gọi là nền tảng đó có tác dụng là kết nối tất cả mọi vật với nhau, kết nối người chủ và khách hàng lại với nhau, thì những người đó họ sở hữu những người sở hữu nền tảng như vậy đó, họ sẽ rất là giàu có và họ gần như là có một khoản tài sản rất lớn trên thế giới. One of the big differences is just that we are sharing the economy, the other ones are not. Và GC chúng ta cũng sở hữu một cái nền tảng, nhưng cái khác biệt duy nhất chúng ta đang có mà những nền tảng khác không có là ở nền tảng của chúng ta chia sẻ về lợi nhuận cho tất cả mọi người. So, the cool thing is that social media is big. Thưa quý vị, mạng xã hội thì cũng rất là lớn, mặt sách rất lớn, mặt là cái face sách là bút đó quý vị. Or it could be that, well, you're searching on the internet, you're looking for something, and you find something. That's also a very big business. Or you need to be transported from A to B. It's also the world's biggest. Hoặc là chúng ta lên mạng, chúng ta tìm kiếm một cái gì đó, chúng ta gõ cái từ khóa tìm kiếm ra và ra kết quả đó, hoặc là chúng ta vận chuyển một cái hàng hóa hay một con người từ điểm A đến điểm B, thì đó là những cái công việc kinh doanh rất là tuyệt vời và giá trị rất lớn. But manufacturing. Nhưng nói về cái mảng sản xuất. Manufacturing is bigger than anything else. Sản xuất là một cái mảng lớn hơn tất cả những cái mảng kinh doanh khác. Because we're talking about manufacturing of everything. Chúng ta đang nói chung về sản xuất chung, quý vị, sản xuất tất cả mọi thứ. Summer hats, slippers, chairs, tables, gadgets, everything. Sản xuất từ dép Lào đến công nghệ, đến ghế, đến bàn, đến tất cả những vật dụng xung quanh chúng ta. In 20% of everything in 10 years is going to be 3D printed of manufacturing. That's a huge, huge number. And I think that in 15 years, maybe it's even half. Thưa quý vị, nghĩ đi, khoảng chừng 8 đến 10 năm sau, 20% của tất cả những cái thứ đang được sản xuất nói chung trên thế giới này sẽ được tạo ra bằng công nghệ in 3D. Và 15 năm tới, con số phần trăm này sẽ lên đến 50%. Đó là con số rất là khổng lồ. Actually, when I look at it, I don't think that ever the potential of creating one platform with so much turnover in, let's say, 10 years than this. The potential of even if some percent go through, it's so enormously big. Và khi ta nói về điều này thì việc sở hữu một cái nền tảng của một cái ngành sản xuất khổng lồ như vậy, thì vì chúng ta chỉ cần sở hữu một vài phần trăm thôi thì cái con số lợi nhuận hàng năm của chúng ta đã rất khủng khiếp, thưa quý vị. I can't even calculate the numbers. I'm good at calculating numbers, but it's a big number. It's very big. Anyway, Thực ra thì tôi cũng rất là giỏi về số học, nhưng mà nói về con số này nó lớn quá mình cũng không có nói được đây. Đặc biệt là chỉ có tiếng Việt thì dịch cũng được luôn. when we are looking at 3D printing, then it's very good that we now have sent in, let's say, the Air Force. That's like the 3D print points. I mean, it's like the internet, the cloud services, and so on. But with the 3D cafes, we're actually on the ground, and we want to be on the ground in every country, in every city, everywhere around the world, because this is where the key points now starts, and why the cafe is very, very important. Thưa quý vị, ngày hôm nay công nghệ chúng ta có rất là nhiều, chúng ta áp dụng những công nghệ sử dụng như dữ liệu đám mây, tức là thông tin được dự trữ trên đám mây. Thì ngày hôm nay chúng ta cũng cần có những cái hình thức kinh doanh mà nó phải nằm ở trên mặt đất. Thì thưa quý vị, thì cái cà phê 3D là một trong những cái công việc kinh doanh chúng ta mấu chốt của chúng ta đặt nó ở dưới mặt đất, và mục tiêu của nó là chúng ta sẽ phát triển những cái hình thức kinh doanh mặt đất này ra nhiều quốc gia. You can learn a lot about 3D printing looking at Google, for example. They have a lot of interest information. You find different things and you kind of learn. But the problem is you can't touch it. And 3D printing is one of the things where you really need to touch it, or if there's something you have to learn, you have to understand which details are important. Thưa quý vị, khi ta muốn tìm hiểu và học hỏi lý thuyết về in 3D đó, lên Google mình search chữ là
in 3D sẽ có rất nhiều thông tin họ sổ ra cho chúng ta có thể học, chúng ta có thể xem video, chúng ta có thể nghe, chúng ta có thể đọc thông tin. Tuy nhiên để chúng ta có thể sờ nó, nắng nó, chạm ngón tay vô thử cái máy đang chạy, thọt ngón tay có bị chảy máu hay không, thì rõ ràng chúng ta cần một cái máy thật. So we want to have the 3D print point. We have a crypto that works fantastically with this. Chúng ta cần có một cái nơi mà chúng ta có thể thấy được những cái máy này, và chúng ta cũng cần một hệ thống thanh khoản bằng đồng tiền kỹ thuật số để chúng ta thanh khoản cho cái hệ thống này. But we also want to be the ones that can educate the most people in the world with the same educational program. Nhưng bên cạnh đó chúng ta cũng muốn trở thành một trong những cái nơi tổ chức giáo dục mà dạy cho người ta được nhiều thông tin nhất về cái ngành công nghiệp hiện đại này. But Mr. Long here, he don't want to go back to school. Bây giờ nhưng mà anh Long đây nói luôn, bây giờ đi học là hay chán lắm thầy ơi. No. Well, the cafe is a camouflaged school. Thực ra quán cà phê là một cái trường học trá hình, đội lốt. It looks like a cafe. It feels like a cafe. Nhìn nó có vẻ như là một quán cà phê, thấy nó có vẻ như là một quán cà phê đó. It is actually a cafe because you can drink coffee there. Thực ra nó là quán cà phê thưa quý vị, bởi vì trong đó nó bán cà phê thật. But you cannot be in a cafe without learning something. Nhưng mà ngoài cái việc là uống cà phê thì vào quán cà phê chúng ta còn học hỏi được một cái gì đó nữa. It doesn't matter where you look. Không cần biết là mình nhìn cái hướng nào trong quán cà phê. You will learn something about 3D. Nhìn hướng nào cũng học được một cái gì đó liên quan đến in 3D. You look there, there's a TV screen telling something. Nhìn lên TV cũng thấy đang chiếu một cái gì đó liên quan in 3D. You try to look the other way. There's a printer printing. Nhìn qua bên phải cũng thấy đây là máy in 3D. You turn around. There's a Wikipedia on the wall telling a lot about facts about 3D printing. Nhìn qua bên trái thấy rất nhiều thông tin về in 3D. You look over here. No, they're specialists printing something. Nhìn qua bên kia một cái in đặc biệt, in cái gì rất là đặc biệt. You try to turn the other way. The schooling is going on. Nhìn qua bên đây, cái phòng đó đang được huấn luyện dạy về in 3D là cái gì? You cannot be there without learning something. Thậm chí nhân viên nó cũng 3D luôn, cũng 3D luôn. Nhìn đâu cũng thấy 3D. This is camouflage teaching. Thưa quý vị, đó là hình thức giáo dục trá hình. And actually, this is what we need. Và đó là cái ta cần thưa quý vị. Because we need a lot of specialists that become specialists even without feeling that they are trying to do. Just a lot of people with a lot of knowledge in 3D. This is what the whole world needs. Chúng ta cần những cái người chuyên gia, và cái việc mà chúng ta học hỏi những cái điều đó phải mang một cái trạng thái rất là thoải mái, dễ tiếp thu, và đây chính là một mô hình mà thế giới đang cần. Imagine that in a few years, more and more companies and designers and everybody else is doing things in 3D. They need people that knows about 3D. Quý vị nghĩ xem, khoảng chừng trong tương lai khoảng chừng vài năm sau đó sẽ có rất nhiều doanh nghiệp khác họ muốn tìm hiểu về in 3D, và họ cần những người nào đó biết và hiểu về công nghệ in 3D. Or let's say in 8 to 10 years, 20% of all manufacturing in the world is 3D. That's millions of people that have to know and understand how 3D looks like. Thưa quý vị, tương tự khoảng chừng 8 năm sau, chúng ta đang sống vào 8 năm sau, 20% của tất cả những cái thứ gì trên thế giới này đang sản xuất bằng in 3D, và 20% có nghĩa là chúng ta đang sống trong thế giới mà ít nhất cũng phải vài chục triệu người biết về in 3D. It could be a specialist that is needed. It can also just be, a salesperson that has to be able to talk and don't sound totally stupid when he talks about 3D printing. Like, we can print the moon. No, we can't. But, we can print different things and different materials and stuff like that. So even a guy that don't want to be a specialist, but maybe used for sales, he can be a perfect salesperson after spending time there. Thưa quý vị, thì rõ ràng luôn cái thời điểm đó mà đến, quý vị, chúng ta cũng phải trang bị kiến thức đủ để mà người ta nhìn cho mình, để người ta biết rằng mình ít ra cũng có kiến thức về in 3D. Đại khái họ hỏi là bây giờ in mặt trăng được không? Không được, em ơi, đồ chơi thì được, in mặt trăng thì chưa được đâu ha. Đại khái là như vậy. Thì rõ ràng chúng ta cũng phải có những cái kiến thức gì đó để chúng ta có thể ra ngoài chúng ta chia sẻ, và kiến thức đó có thể đến từ cái việc chúng ta là một doanh nhân, một người bán hàng, một người kinh doanh, một người thuyết trình. Chúng ta thuyết trình về cái việc in 3D này, chúng ta nói rất nhiều về nó, và tự động đến thời điểm đó thì chúng ta sẽ trở thành một chuyên gia, ít ra mình biết được công nghệ 3D là như thế nào. Because there is a demand for 3D printers. There are people out there that actually want to buy them. So somebody has to sell them.
Và chính vì ngày hôm nay sẽ có rất là nhiều người ngoài kia họ muốn sở hữu công nghệ này và cũng cần một ai đó bán cho họ cái công nghệ này. People say, but nobody's buying 3D printers. Nhưng mà ngày hôm nay ra ngoài người ta nói là bây giờ không ai mà mua bên 3D. It's not true. Even Vietnam have bought a lot of 3D printers. Cái này không đúng, ở Việt Nam mình mua bên 3D hơi bị nhiều nha. Sở hữu hơi bị nhiều á. You just have to try and use them every day. Chỉ nhớ là mình nên dùng nó mỗi ngày. Then it will be really cool. Một ngày đó sẽ cảm thấy là wow, quá hay, quá tuyệt vời. But the thing is that this kind of small printers, like printers under $5,000 and the material for it, this year there have been sold just printers for $14 billion of this size of machines in the world. That's actually starting to be a lot of turnover. Thưa quý vị, thì cái máy in nhỏ nhỏ hay là cái giá của nó khoảng chừng cộng từ máy luôn với cả cái nguyên vật liệu để mà in luôn thì khoảng chừng chưa đến 5.000 đô. Thì cái sản lượng, cái doanh số bán hàng của cái máy này ở trên toàn thế giới thống kê trong thời gian vừa qua, thưa quý vị, là khoảng chừng 14 billion. 14 billion dollars. Là 14 tỷ đô la Mỹ. Chắc bán hàng cũng hơi bị chạy nha. Hơi chạy. I don't know how many watermelons there are sold in the world, but I'm pretty sure that by now 3D printing must have surpassed the sales of watermelons. Thưa quý vị, bây giờ mình tưởng tượng trường hợp mà 14 tỷ đô mà bán nước dưa hấu đi thì không biết vắt đến cỡ nào ra chừng đó tiền. Có bộ bán lời hơn bán nước dưa hấu ha. Because some people say now we want to sell juice or we want to sell supplements or something else, which is great. It's cool. It's good products. Một số người nói bây giờ tôi muốn bán nước giải khát, tôi muốn bán thực phẩm chức năng, tôi muốn bán cái gì đó chẳng hạn. Ok, cũng hay, sản phẩm nó cũng rất là tốt, cũng rất là hấp dẫn, cũng rất dùng tốt sức khỏe đó. But many of those markets are actually pretty stable. They're not growing that fast. Nhưng mà cái thị trường thực phẩm chức năng, thưa quý vị, hay là dinh dưỡng, nó cũng đang gần như bão hòa rồi. Nó không còn cái sự tăng trưởng trong đó nữa. Nó không còn cái khoảng không để chúng ta phát triển nữa. 3D printing is the fastest growing industry in the world. So even if you're a really bad salesperson, you will probably make more money on that than trying to sell juice. Nhưng mà in 3D là ngành công nghiệp phát triển nhanh nhất hiện nay. Cho dù chúng ta là một người bán hàng mà chúng ta không giỏi kỹ năng bán hàng này chăng nữa, chúng ta nói rất dở chăng nữa, mà chúng ta vô tình bán một cái sản phẩm mà đang hot trên thị trường đó quý vị, thì chắc chắn luôn tiền mình kiếm được sẽ nhiều hơn bán thực phẩm chức năng. And we do need to sell a lot of printers because we need to have millions of printers in 3D print points all over the world within the next few years. Và chúng ta cũng sẽ cần rất nhiều sản phẩm này được bán ra ngoài. Bởi vì trong thời gian tới chúng ta sẽ cần hàng triệu cái máy in 3D này được đưa lên cái 3D print point của chúng ta. A lot of the things that we've done in the last 5 years, many people have told me it's not possible. We've actually done it and it's working. Và rất nhiều điều mà chúng ta đang làm được hiện nay, ngày hôm nay thưa quý vị, thì nhiều năm trước đó thì rất nhiều người nói với tôi rằng điều đó không khả thi. Nhưng thực ra không phải như vậy. Ngày hôm nay rất nhiều điều đã xảy ra rồi và đang xảy ra. And then they say, the things that's going to be transported around the world with manufacturing and this, if you get 1%, this is like so much money, but 1% maybe you can get 1%, maybe 0.5%, and yeah. Well, why are people talking about that we should get 0.5% of the market of manufacturing? Thưa quý vị, khi mà ta nói về một cái lĩnh vực sản xuất chẳng hạn thì rất là nhiều người có rất là nhiều tiền, quý vị, họ nhắm vào những cái việc như là chúng ta muốn sở hữu 1% thị trường hay là nửa phần trăm thị trường. Nhưng mà tôi hỏi là tại sao mình lại nhắm đến cái việc là 1% hay là nửa phần trăm vậy? Let's get some activity in the room. Everybody that uses something, put the hands in the air. Bây giờ thưa quý vị, ta sẽ làm một cái hoạt động ở trong hội trường ta nha. Tất cả chúng ta, ai có tay chúng ta giơ tay lên. Ai có tay giơ tay lên. Không có giơ trên. Okay, everybody hands up now. Tất cả mọi người, ai có tay giơ tay lên. Everyone. Ai dùng Resona rồi giơ tay lên. Okay, the ones that have, keep your hands up. Rồi giơ tay cao như vậy quý vị. The ones that have never had a mobile phone and still don't have it, take their arms down. Rồi anh chị nào mà chúng ta hồi nào giờ chưa bao giờ xài điện thoại di động mà không hề dùng điện thoại di động có thể bỏ tay xuống. Còn lại giơ tay lên. Okay, the ones that have never used internet. Rồi người nào mà hồi nào giờ chưa bao giờ dùng internet có thể bỏ tay xuống, còn không giơ tay lên.
The ones that don't use any kind of social media, take your hands down. Người nào mà hồi nào giờ không biết mạng xã hội Facebook là cái gì có thể bỏ tay xuống. Còn lại giơ tay lên. Cái gì vậy? The ones that are not using any search engine, a big one, maybe starting with G. Rồi người nào mà hồi nào giờ không bao giờ dùng cái công cụ tìm kiếm bắt đầu bằng chữ G đó, có thể bỏ tay xuống. I can continue, but you will get tired in the arms. So try to put your arms down now. Nói thiệt luôn là nếu mà hỏi nữa chắc mỏi tay lắm đó. Thôi bây giờ tạm thời cho tay nghỉ xíu đi. This is very powerful and very good platforms. Thưa quý vị, đó là tất cả những cái nền tảng rất là mạnh mẽ thế giới đó quý vị. And almost 100% of everybody in the room had to hold the arm off all the time because actually they're using it. Thưa quý vị, hồi nãy giờ là mấy người dưới đó giơ tay lên chắc lên chuột hết rồi. Tiếng tổng điều luôn là 100% phòng ta là ai cũng biết về những cái tên hồi nãy giờ mình nói đến, đúng không ạ? So just explain me one more time. Why is it that when we're doing something the last 5 years that nobody believes in, but actually the fastest growing industry in the world, and actually people can see it works now, why we should only get 0.5% of that? Thưa quý vị, chúng ta đang ở trong một cái ngành công nghiệp mà 5 năm trước khi nói về nó, thiên hạ chưa ai biết và chưa ai công nhận về nó. Ngày hôm nay chúng ta đang đứng đầu về cái việc tạo ra về cái nền tảng và ý tưởng. Thế thì tại sao chúng ta chỉ nhắm đến 0.5% hay là 1%? For the ones here that were listening to music, Những anh chị nào chúng ta thường hay nghe nhạc? I can take you again. Ví dụ như mời anh Long là ví dụ ha. Do you always go and buy a CD? Câu hỏi thật lòng, anh Long có bao giờ đi ra ngoài và mua đĩa CD hàng chính hãng bao giờ chưa? No. But what about you? Bây giờ hỏi một người khác. Every time you want to listen to music, you go to the store and you buy a CD every time. Cứ mỗi lần mà em muốn đi nghe nhạc là em đến cửa hàng bán đĩa CD rồi em mua đĩa CD em nghe, đúng không? No? Không luôn. Really? Then so what? How do you hear music? I mean, I have CDs, and I actually have a CD player, and I listen to music like that. How do you listen to music? Thực ra thì tôi cũng nghe nhạc như vậy đó, vì tôi ở nhà tôi có máy nghe CD, cũng có đĩa CD luôn. Thì nghe nhạc như vậy thì bây giờ quý vị đi mình nghe nhạc bằng cách nào ạ? Đúng rồi, lên trên đó kéo xuống nghe. Download. Mình download xuống đúng không? Mình tải xuống mình nghe thôi. Okay, so why you don't want to download this guy? Thế tại sao mình lại không muốn download cái hình ảnh này? Anything. Bất kỳ cái thứ gì, bất kỳ cái mô hình gì. Someone had slippers. Nón bảo hiểm đao xuống, dép Lào, rồi áo 2 mảnh, Everything. tất cả mọi thứ. So I don't understand why we should go after 0.5% or 1% of the world market. Mà tôi không nghĩ là chúng ta nên tập trung đánh vào 0.5% hay là 1% của thị phần. Most of you is downloading music right now. Bởi vì hầu hết tất cả chúng ta hiện nay chúng ta nghe nhạc bằng hình thức là download. It took a little time before everybody started doing it, but we're doing it now. Gần như cái việc bắt đầu cái việc dùng cái này download về cái việc thời gian đầu nó sẽ ít người dùng và từ ngày hôm nay gần như ai cũng dùng hết. Just like we have a mobile phone. Giống như cái việc chúng ta dùng điện thoại di động vậy đó. My mobile phone was almost as big as this printer. The first one. My first one. Cái máy điện thoại, cái điện thoại di động đầu tiên của tôi quý vị, nó to cỡ bằng cái máy in này nè. Really? And I said, when I had that one, oh, cool, we're going to get a watch, and in that watch there's going to be a phone. People say, you're stupid. I said, no, they will. I'm sure they will find a way to put the watch in the phone. Thưa quý vị, cái thời điểm mà cái điện thoại di động đầu tiên nó ra, tôi dùng nó và tôi nói mọi người này, lâu ngày nào đó người ta sẽ tích hợp cái điện thoại di động này vô trong cái đồng hồ, khi đó chúng ta có thể vừa xem giờ vừa nghe điện thoại. Người ta kêu luôn tào lao gần chết. We have that. We have many manufacturers today that have a mobile phone and a watch. It's not that strange. Nhưng mà ngày hôm nay tự nó còn mới mà không có gì mới hết. Ngày hôm nay rất nhiều nhà sản xuất nổi tiếng họ đã sản xuất ra những cái smartwatch có thể nghe được điện thoại. So
trust me, all of you is going to have printers, and you're going to be printing at home, and you're going to order 3D prints, and you're going to play with 3D prints. Your kids, your nephews, your uncles, your daughters, sons, everybody is going to play with it. You cannot stop it. Thưa quý vị, tin tôi đi, một ngày nào đó tất cả chúng ta nhà nhà đều trang bị một cái máy in 3D. Khi đó con chúng ta, cô dì chú bác, bà nội bà ngoại bà cố chúng ta, tất cả chúng ta đều sử dụng in 3D này. So that means if you have something to do with 3D right now, or are in the GCC 3D group, then that means you are actually in a very good place, because this is where the future is going. Và chính vì vậy tất cả chúng ta ai đang sở hữu in 3D và chúng ta đang biết về nó thì chúng ta đang ở một vị thế rất tốt, bởi vì chuẩn bị cho tương lai. Then let's jump for a moment and just talk about another product that we're coming with that actually I had a lot of questions about why. Thưa quý vị, thì tôi cũng muốn nói một cái điều nữa. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một cái lý do. And as you know, I have some other companies too. I'm making things for operation rooms and hospitals. I'm making many different kinds of things, many companies. Thưa quý vị, tôi có một công ty nữa. Cái công ty này thì nó làm những cái thiết bị y tế, chuyên nó trang bị những cái thiết bị cho phòng mổ, phòng y tế, phòng phẫu thuật. A couple of years ago, I decided I want to make an exchange. Và khoảng chừng một vài năm trước, tôi định là tôi sẽ tạo ra một cái sàn giao dịch. So about a year ago, we started working on it. Và một năm trước thì tôi đã tiến hành cái dự án này. There's a lot of work in making an exchange, a lot of programming. There's a lot of work. You mean the exchange, right? Exchange. Exchange like crypto exchange. Crypto exchange. Okay. Thưa quý vị, để tạo ra một cái sàn giao dịch đó thưa quý vị thì nó phải rất là vất vả, chúng ta phải dùng rất là nhiều công sức để chúng ta có thể tạo ra cái nền tảng của những cái sàn giao dịch này. And I was thinking, and then when it's ready, I will just launch it. Tôi nghĩ là khi nào cái sàn nào này sẵn sàng thì tôi sẽ cho ra thị trường, cho ra mắt. But not say that it's me, just launch it. Nhưng mà tôi không nghĩ, tôi không cần phải nói là nó là của tôi, chỉ việc cho ra để mà xài thôi. Because every time when we launch some crypto exchange, not us, but somebody else, say, hey, we're on Cryptopia. Everybody's like, yes, we're on Cryptopia. How nice is it? Yeah? And everybody happy. Thưa quý vị, một người nào đó họ tung ra một cái sàn giao dịch, mình nói ví dụ như là cái sàn Cryptopia đi, thì họ nói là tôi tung ra cái sàn Cryptopia, hay là tôi là nhân viên trong cái sàn Cryptopia. Họ nói một cái vẻ rất là tự hào của việc mà đang làm. And it is actually a very good exchange, and they are very serious.